còn làm chuyên nghiệp hơn nhà hàng luôn. Anh em đang chuẩn bị món vịt om xoài. Đây là vịt tươi chứ nhỉ? Đừng ngồi thái thịt à? Hát cho bếp nghe à? Buổi chiều nay thì các bạn đang tập văn nghệ các bạn ạ, còn văn công. Nghe tôi làm quả combo này uy tín đâu. Đấy, đây là mượn cosplay. Vào trận này. Đánh cái lớn có tiền hòa thôi. Sắp tay một trăm thôi. Chưa chia đối thủ đã thương lượng rồi. Hôm nay chúng ta đang ở gần Trường Sa rồi. Sáng mai chúng ta đến đảo Trường Sa. Để chúng ta hiểu được là Trường Sa xa lắm nhưng không xa. Dạ. Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với video tiếp theo trên kênh Soi TV. Ngày hôm nay là một buổi sáng rất là tuyệt vời, rất là đặc biệt. Tại sao mình lại nói như vậy? 5 giờ 30 là có một cái chuông toàn tàu thức giấc. Đấy, 5 giờ 30 toàn tàu thức giấc, thế là tất cả anh em dậy hết các bạn ạ, để đi ngắm bình minh. Bình minh sáng nay không được đẹp nhưng mà rất là bình yên. Bởi vì là các anh ấy nói là phải, nếu mà dậy ngắm bình minh là phải sớm hơn nữa, mà mình dậy thì hơi muộn. Hôm nay không có sóng điện thoại đó, không có ai gọi cả, chỉ có tiếng reng loa thôi. Ngày hôm nay thì Hải sẽ xin phép tổ tàu để quay chia sẻ với các bạn về con tàu này, và một ngày ở trên tàu thì anh em sẽ làm như nào, những cái gì đó. Như mình thì chắc chắn là đầu tiên buổi sáng phải ăn sáng các bạn. Ở trên này thì hôm nay không biết là anh em sẽ cho ăn phở hay là cơm đó, nhưng sáng ra thì muốn enjoy cái khoảnh khắc này một chút mà. Đứng ở đây đấy, này ước gì có chủ tịch thì đẹp. Ở đây là mình có một bát phở bò với cả giò các bạn ạ. Đây, bò đây, bò chín các bạn nhé. Đó, ở trên tàu vẫn có phở ăn. Giò. Khác gì là các quán phở chuyên nghiệp đâu, ngon lắm. Đây là đây các bạn nào, đây gọi là phở lắc các bạn ạ. Năm bên nọ năm bên kia. Vừa ăn vừa ngắm biển, tuyệt vời. Không biết là có bị say sóng không, mà trước mắt thì chưa thấy gì. Các bữa ăn sáng thì cả trên tàu sẽ thay đổi liên tục. Ngày mai là ăn bún phở, có thể là ngày mai sẽ là ăn cơm. Giờ mình tranh thủ ăn sáng, lát tiếp tục quay chia sẻ với các bạn ở trên tàu một ngày sẽ có những hoạt động gì các bạn nhé. Thái thịt à? Món này mà chấm đi. Như thế chỉ có anh Hải sang ra đi thôi. Bảy đúng cái món mỏng hơn nữa. Đúng kiểu Thái của anh. Kiểu anh hay ăn ở mấy kiểu Việt này. Đây này, thầy ấy bảo sai mà, có phải không? Mỏng hơn nữa đi. Đây này, sai. Là ông tuổi hơn thật. Hello. Chéo Hải nha. Nhưng mà phải nói là ở dưới bếp này nhá, nó ít lắc hơn này. Đúng rồi. Đúng không? Cái này là không vip. Không vip nhưng mà không lắc. Em nghĩ là đây là làm chuyên nghiệp hơn nhà hàng luôn.
vịt này nấu món gì anh? Om xoài ấy. Om xoài à? À, anh em đang chuẩn bị món vịt om xoài. Chả không có xấu nữa là om xoài. À. Đây là các anh nuôi ở đây là về sau này là thành đầu bếp hết đấy. Đây là vịt tươi chứ nhỉ? Mua ngoài về tự mổ luôn. À, anh em mua ở ngoài về đồ tươi nhá các bạn nhá, tự mổ luôn. Đó. Danh sách các chiến sĩ cũng như là bà con giờ thì sẽ chia cho nó chẩm chéo các bạn ạ. Đây là món quà đến từ Tây Bắc các bạn nhé. Mấy túi như nào nhỉ? 5 hộp 10. 5 hộp 10 là như nào nhỉ? 5 túi 10 hộp. 3 4 5 6 7 8 9 10. Đây, túi 10 ở đây. À, phải xếp rồi đi. Cứ 10 cái một thì dễ xách. Em chào anh. Mình luyện tập đúng không? À, hát cho bếp nghe à? À, cái này là các em bảo đang hát cho anh em bếp nghe. Anh em bếp đang tất bật. Tôi muốn quên đi Hận với ngày xa đôi chân trời ra đi cho con một bữa cơm chiều. vừa ăn sáng xong bây giờ chuyển ăn trưa. Một ngày ăn mấy bữa anh Tú? 4 bữa. Ngày ăn 4 bữa anh em ạ. Đây, đây là mời thầy giáo dạy sử hát rất hay, thầy Hiếu. Đấy. Mời thầy ăn cơm cùng cả đoàn nhá. Đây là cơm bộ đội. Đây giới thiệu với anh em cơm bộ đội thì cái này là canh rau ngót. Đó. Không? Rồi có cá này. Cá suốt cà chua. Cá này là đang cá bơi trong dầu luôn. Đấy, và đây là con bạch tuộc. Thịt tôm kho. Thịt rang tôm. Cái này là Thịt heo luộc. Thịt bò nhá. Do em me đấy. Me là gì? Me là con bò con. Con bê. Me là thịt quê hương. Này là do Thúy Anh thái đây anh ạ. Và miếng nào mà to là anh biết đúng Thúy Anh thái. Thái cho riêng mình nhỉ. Và hôm nay là có bạn Đồng Nai, Đài Đồng Nai, hai anh em cùng tuổi. Bạn tên gì nhỉ? Em tên Tiệp ạ. Bạn Tiệp cũng sinh năm 86 giống mình các bạn nhé. Đài Đồng Nai. Đây là lần thứ 3 ra Trường Sa rồi. Lần thứ 3 ra Trường Sa. Tuyệt vời. Nhưng mà có lần nào đi mà sóng nó to như này không? 2 lần trước thì sóng nó hơi to. Nên, cái này là êm nhất à? Đợt này là êm đó. 2 lần trước là sóng to, gió cũng lớn nên di chuyển nó vất vả tí xíu. Nhưng mà đợt này nó gắn mấy cái sự kiện. Thứ nhất là 50 năm giải phóng Trường Sa. Ngày 29 tháng 4.
Thứ hai 50 năm giải phóng miền Nam. Dạ. Thứ ba 70 năm ngày thành lập quân chủng quân Việt Nam. Đấy. 70 năm. Dạ. Cho nên, và ngày thứ tư nữa là trong tháng 5 này 135 ngày sinh nhật Bác Hồ. Dạ, đấy. 19 năm. Cho nên cái chuyến công tác của chúng ta số 2 này rất ý nghĩa. Dạ, hay quá. Và thiên thời địa lợi nhân hòa. Dạ. Ông trời phù hộ chúng ta thời tiết rất là đẹp. Rất đẹp. Trời trong xanh, biển trong xanh, Dạ. hiền hòa. Dạ. Rồi, mời thầy cũng như tất cả anh dùng bữa đi nha. Vâng. Dạ. Để hy vọng sau chuyến đi này mình sẽ viết bài đầy cảm xúc Dạ. cho Hải. Dạ, cảm ơn thầy. Để như là một cái sự chung tay với truyền thông của Hải. Dạ. Về cái câu chuyện biển đảo. Thầy cứ chia sẻ trên kênh của em là được rồi. Nhưng thầy phải lên Sapa uống rượu với bọn em nhá. Chắc chắn là như thế. Lên chợ Viên làm mét lòng nhá. Mét lòng. Mong rằng cái series Trường Sa của anh Hoàng Hải lên sóng thì sẽ có nhiều bạn sẽ ủng hộ hơn. Nào. Chúng ta phải cùng nhau gọi là yêu thương biển đảo. Bò em thái ngon đấy. Đây em thái ngon đấy. Công nhận đeo kính của Thái được như này là kinh đấy. Vâng. Nhưng mà kiểm tra chưa? Còn đủ ngon không? Năm 82 nhạc sĩ Huỳnh Phước Long sáng tác cái bài Gần Lắm Trường Sa. Vâng. Đến năm 88, tháng 7, tháng 8 bọn mình lúc bây giờ là học sinh cấp 3. Vâng. Và suốt ngày hát cái bài Gần Lắm Trường Sa, cực kỳ xúc động. Đặc biệt sau cái biến cố là ngày 14 tháng 3 năm 88, Trung Quốc chiếm đóng trái phép đảo Myanmar. Thì lúc đó có thể nói là người dân Việt dậy sống và càng hiểu, càng cảm thông, càng chia sẻ với người lính đảo, càng thấy chủ quyền biển đảo rất thiêng liêng. Bác Hồ đã nói rồi, ngày xưa có rừng, bây giờ có đảo, có biển, chúng ta phải giữ lấy. Hôm qua nghe cái bài Cảm xúc Biển Đông của anh Tô Hoài Nam đang như thế nào? Quá tuyệt. Cái gì mà xuất phát từ trái tim thì thường sẽ chạm đến trái tim. Xuất phát từ trái tim sẽ chạm đến trái tim. Ra đây thì mình thấy một điều rằng là các cụ nhà mình ngày xưa quá giỏi. Thế kỷ 17 đã thành lập các hải đội ra Trường Sa để kiểm soát, để khai thác, để thiết lập chủ quyền biển đảo. Mà lúc đó là thuyền chèo bằng tay. Đi là từ Lý Sơn là khao khề, đi là sẽ là hy sinh luôn. Đấy, tìm khao khề đấy luôn. Nếu khao khề là đảo Lý Sơn là xuất phát điểm đấy. Và để chúng ta nói thêm một điều rằng là khi mà Hoàng Sa Trường Sa mà chúng ta có được ban đầu là những đảo hoang, đảo vô chủ, nhưng mà các cụ nhà mình đã khám phá, đã xây dựng và thiết lập chủ quyền. Và cái chủ quyền đó được duy trì liên tục từ Chúa Nguyễn đến Vương Triều Nguyễn, đến thời Pháp thuộc, đến thời cả Việt Nam Cộng Hòa. Và từ năm 75 đến nay Cộng Hòa xã hội Việt Nam. Chủ quyền là thiêng liêng. Cho nên chúng ta ra đây là chúng ta hiểu thêm về những người lính đảo, vai trò của kinh tế biển đối với sự phát triển kinh tế đất nước. Đất nước ta là có chiều dài với nhiều tỉnh ven biển, có đường hải giới và đặc biệt có nhiều mỏ. Thầy giáo dạy sử khác nha, rất là am hiểu về. Nghe thầy giáo rất là truyền đạt luôn. Thầy là dạy là công tác là bao nhiêu năm rồi thầy? 32 năm. Đấy, 32 năm. Thế thầy năm nay là 56 tuổi. 56 tuổi. Tuyệt vời quá. Thầy vẫn đang công tác chứ? Đang công tác. Vâng. Viết rất nhiều bài về Trường Sa rồi. Nhưng lần này mới có cơ hội được lần đầu ra Trường Sa. Lần đầu tiên. Lần đầu tiên đấy. Lần đầu tiên. Cho nên cảm giác lần đầu tiên bao giờ cũng cảm thấy là xúc động. Và chắc chắn là những ai mà ra lần thứ hai, lần thứ ba thì những lần sau đó cũng chẳng bao giờ cảm thấy là bình thường. Cứ sao xuyến thế nào. Hôm nay chúng ta đang ở gần Trường Sa rồi. Sáng mai chúng ta sẽ đến đảo Trường Sa. Để chúng ta hiểu rằng Trường Sa xa lắm nhưng không xa. Dạ. Đấy.
Không xa đâu Trường Sa ơi. Đấy, đây là cái câu mà tiêu đề Facebook của Hải trước khi Hải ra đảo. Đó là một cái câu Trường Sa như là không xa đấy. Nào. Nhưng mà thầy thấy cơm bộ đội như nào thầy? Cơm bộ đội thì cảm thấy là như cái chất lính trong cơm. Nhưng mà anh cảm nhận là kể cả mấy ngày hôm nay nhá, cơm bộ đội nấu rất ngon. Rất ngon, hôm nào cũng hôm nào. Các đảo của Việt Nam thì mình đã điều ra. Từ đảo Mắt ở Cửa Lò, Nghệ An, đến đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị, đến đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi, đến đảo Phú Quốc của Kiên Giang. Nhưng mà đi ra đúng theo nghĩa là quần đảo thì bây giờ là đảo. Và chắc chắn sau chuyến đi này thì mình sẽ có những bài viết xúc động và những bài giải thuyết phục hơn. Bởi vì đấy phải mắt nhìn vào tay nghe, tay sờ, cái cảm giác được thích liên. Tuyệt vời quá thầy ạ. Khi nghe thầy nói là em trong tim nào dạo rực rồi đấy. Mặc dù bây giờ đang hơi say sóng các bạn ạ, nhưng mà đây anh em nhìn thấy cái bát canh nó trao đi trao lại như này này. Đấy. Trao tay à? Trao tay ấy. Từ mai là mời thầy đi trải nghiệm cùng Sapa TV thầy nhá. Thế thì thầy chia sẻ để cho khán giả Sapa TV hiểu rõ hơn về chủ quyền biển đảo của chúng ta. Đó là trách nhiệm của những người dạy sử. Trách nhiệm của người dạy sử là phải truyền cho học trò một cái nguồn cảm hứng, hơi đam mê, tạo động lực. Các em có thể chưa bao giờ được ra Trường Sa, nhưng không có nghĩa là các em không yêu Trường Sa. Còn yêu Trường Sa như thế nào thì có cái cách của riêng mình. Ví dụ thông qua mạng xã hội, thông qua các nền tảng mạng xã hội, thông qua các cái trang, các kênh, các em có thể sẻ chia vào trang của mình để lan tỏa những công việc mà những người làm công tác truyền thông đang làm vì đất nước này, vì quê hương này. Ngoài mạng xã hội ra thì như em được biết là anh Tú còn đang cầm một tệp thư của các em, các cháu gửi ra biển đảo. Anh có cầm ra đây hả? Có ạ, một tệp dày luôn. Để xin chụp anh mấy kiểu đấy. Rất là trân trọng và yêu quý các cháu là có những tình cảm với lính đảo. Và tôi nếu như tôi đọc xong thì tôi sẽ lại viết một bài tại chỗ luôn. Vâng ạ. Để chúng ta cùng chung tay, chung sức, chung lòng, chung trí tuệ lan tỏa những hình ảnh yêu thương, tổ quốc yêu thương, Hoàng Sa, Trường Sa là của Việt Nam, là của Việt Nam, và trách nhiệm của các bậc tiền nhân đã tạo dựng thì chúng ta là những con cháu phải lan tỏa để chúng ta khi nhắc đến Trường Sa là đặt như câu chuyện đặt tay vào tim, và những cái gì xuất phát từ trái tim sẽ chạm vào trái tim. Chạm đến trái tim. Thôi thầy ơi, em mời thầy đi, thầy nói cũng nữa là em sắp khóc nữa đấy. Thật ha. Chiều nay 3 giờ hơn 3 giờ là sẽ tiến hành chụp ảnh kỷ yếu. Đó thì tất cả mọi người là sẽ trang phục rất là chỉnh tề các bạn ạ. Giờ thì mình xin phép là ăn trưa cùng anh em, chiều nay tiếp tục quay chia sẻ các bạn. Đó, cái hành trình của cả đoàn trên tàu các bạn nhá. Buổi chiều nay thì các bạn đang tập văn nghệ các bạn ạ, đoàn văn công. Ngày qua ngày, đêm qua đêm, chúng tôi đến đây gìn giữ quê hương. Biển này là của ta, đảo này là của ta, Trường Sa. Dù vòng pha, dù bão tố, dù gian khổ, ta vẫn vượt qua. Chiến sĩ Trường Sa, hát những bài ca về những tấm gương anh bộ đội thủ hộ. Em chỉ trai giữ vững chủ quyền tổ quốc Việt Nam ta, giữ vững chủ quyền tổ quốc Việt Nam ta. Dù bom ba, dù bão tố, dù gian khổ,
em đang lên đồ rất là đẹp rồi để chuẩn bị chụp ảnh thiếu. Anh chụp chưa? Chuẩn bị đây. Vào việc rồi. Đi thôi các anh. Bây giờ mời các anh bên doanh nghiệp chúng ta đi vào để chuẩn bị chụp ảnh. Đấy. Đi vào chụp ảnh. Dạ vâng. Từng khối chụp trước. Anh xin đi. Anh ơi. Nghe tôi làm quả combo này uy tín lắm. Đấy. Đây là mượn cosplay. Cảm ơn anh Sơn. Tên người ta này, đại tá này, chưa? Có bút vào, mùi hồng xiêm chín này. Đấy. Không biết tỏ dáng là cái gì cả. Cái nhảy lo co à? Người nhỏ quá nó lại Gió nó vậy. Quay cái bảng tên ra. Đây này. Em ra đây. Nước cả này không? Rất giống phiếu chuyên nghiệp. Ok. Pháo đầu ma độn. Rất nhiều dáng hả? Hay là một bánh cổng tròn này, bánh cổng tròn. 4 người thì đánh 3 trận lấy 2 người. Trên tàu là anh em giải trí 3 hạng mục này. 1 là đánh cờ, 2 là thi ca hát, 3 là tìm hiểu về Trường Sa. Mình đăng ký cả 3 rồi đấy. Dạ nó nhớ là người còn đây có Tây Hòa. Hả? Đánh cái này nữa có Tây Hòa thôi. Tây Hòa. Sắp tay 100 luôn. Chưa chia đối thủ đã thương lượng rồi. Thì anh ơi, chưa chi đối thủ đã thương lượng hòa để cùng nhau mỗi người 1 điểm. Hòa kìa. Đánh nhân làm gì? Hàng. Mình Hòa. Rồi đi. Chịu đi. Mỗi người 1 điểm là đẹp rồi. Mày có đùa. Anh qua này em đấu em hả? Quả này là anh thấy ngựa của chú là sắp vào nồi thắng cố rồi đấy. Em bảo Hòa. Em nghĩ là anh em mình thôi. Hòa. Em hỏi là Hòa là em. Để cho em một đánh chân nữa. Em xem luôn à? Đối thủ là em có đánh chân nữa. Nhưng mà nãy thì còn thiếu tôi một nước nha. Cầm cái pháo đi, bán có xe người ta là thiếu tôi nước nha. Em bảo bác rồi, tôi như nữa. Ăn không phục. Ăn không phục. Ê, Hòa kìa. Hòa nhá. Rồi ok, Hòa đấy. Hòa nhá. Hòa. Anh em tôi là bắt tay vào vòng trong, thống nhất là thế. May nhá. May vào trận này. Nhưng mà không được hòa đâu nhá. Mọi người, em đăng ký giải này để đánh tiếp đi. Chú. Anh vào đây đấu vòng loại mà. Có ăn được cái ăn đúng không? Anh nãy dạy tôi anh có ăn được cái ăn. Anh không biết biệt danh của em mà há mồm phát là đơm luôn. Đánh cờ mà nó say đấy. Đánh cờ say thật đấy. Đúng rồi. Có tài cái. Đưa quyền. Bắt tay cái quên này. Đó chở. Bác có 3 điểm thôi.
Hiện tại bây giờ là chúc anh Trần Tuấn Anh đem cho 4 trận liên tục thắng luôn nhá. Tại vì để cái trận sau luôn, tại vì điểm của anh nó không đủ điều kiện vào sau. Còn chúc anh Hải với lại anh Dương là hai người bằng nhau điểm, mà tỷ lệ đối đầu cũng bằng nhau, nên là phương án bốc thăm. Đấy. Bây giờ có hai phương án. Một là hai anh sẽ đánh một ván nữa. Đấy. Phương án thứ hai là sẽ đẹp nhất, nhanh nhất là ta bốc thăm. Có hai con là một con. Không, bây giờ cho hai bạn này những cái thầu. Anh là xong rồi đúng không? Thì gọi là danh đi. Cho hai đối thủ là hai là bốc thăm đúng không? Bốc thăm là có hai con cờ đây. Mình là gì à? không, bây giờ anh em mình đàn ông mình phải chơi bằng thực lực, hiểu chưa? Phải làm một ván, không phải làm ván nữa. Nên là theo phương án là làm ván nữa đúng không? Làm ván nữa. Rồi thì bây giờ làm ván nữa. Phân thắng bại đấy bạn. Đây là cái rất là hấp dẫn trong ngày hôm nay. Đúng. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh
chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.